em vừa tham gia xong cái hoạt động trải nghiệm một ngày làm giáo viên mầm non. Thì chị cũng xin được hỏi là sau một ngày được ở trường cùng với các con và các cô và hoạt động cả một ngày như thế thì em có cái cảm xúc như thế nào sau cái hoạt động trải nghiệm này? Vâng, ngày hôm nay là một ngày trải nghiệm vô cùng đặc biệt với bản thân em. Nó mang lại cho em rất nhiều cảm xúc khác nhau. Em hiểu được rằng đằng sau những nụ cười hồn nhiên và ngây thơ ấy là sự kiên nhẫn của các cô giáo. Từng hoạt động nhỏ như là đón trẻ rồi đến bữa ăn giấc ngủ đều đòi hỏi sự tỉ mỉ và trách nhiệm cao. Trải nghiệm ấy khiến em càng trân trọng hơn nghề giáo viên mầm non, một nghề thầm lặng nhưng vô cùng cao quý.